Thơ và chương trình Câu chuyện y khoa, một chương trình được thường xuyên bảo trợ bởi Bệnh viện Memorial Care Orange Coast, nơi Hương Thơ làm việc toàn thời gian trong vai trò nhân viên giao tế. Mọi thắc mắc xin quý vị liên lạc với Hương Thơ và để lại lời nhắn ở số 714 378 7969. Và hôm nay Hương Thơ rất hân hạnh đón tiếp sự trở lại của bác sĩ Francine, chuyên về khoa thần kinh. Văn phòng nằm ngay trên khuôn viên của Bệnh viện Orange Coast, 9940 đường Thornburg, phòng 100, thành phố Fountain Valley, và số điện thoại là 714 378 5062. Welcome to the show, Dr. Xing. Thank you so much for having me again, Tanya. It's a pleasure to join you again. Thank you. Vâng, Hương Thơ có vài lời giới thiệu đến quý vị về bác sĩ Francine. Ông chuyên khoa về thần kinh, tốt nghiệp tại Đại học Y khoa Missouri, Kansas City. Sau khi hoàn thành khóa đào tạo nội trú thần kinh tại St. Louis University Hospital, bác sĩ Xing đã về cộng tác với True Neuroscience Institute, là một trung tâm nghiên cứu bệnh Parkinson và rối loạn cử động, nằm ngay trong khuôn viên của Trung tâm Y tế Memorial Care Orange Coast. Bác sĩ Xing được Doris Duke Clinical Research Fellowship trao chứng chỉ về nghiên cứu lâm sàng và thống kê sinh học. Bác sĩ Xing chuyên chữa trị và chăm sóc bệnh nhân bị các chứng bệnh liên quan đến thần kinh, bao gồm các bệnh nhân mắc bệnh Parkinson. Bác sĩ nói thông thạo tiếng quan thoại. Và thưa quý vị, đề tài ngày hôm nay bác sĩ Xing muốn nói về bệnh đau đầu hay là nhức đầu, là triệu chứng bệnh thường gặp trong cuộc sống chúng ta, có thể là những bệnh lý mà cơ thể có thể tự khỏi. Nhưng mà nhức đầu thường xuyên sẽ khiến cho chất lượng cuộc sống chúng ta giảm sút, khiến cho hoạt động tinh thần của chúng ta bị ảnh hưởng. Tuy nhiên, đau đầu cũng có thể là triệu chứng của nhiều bệnh khác, trong đó có các bệnh lý về thần kinh. Hôm nay, bác sĩ Francine, chuyên khoa thần kinh, sẽ giải thích thêm về chứng đau đầu và đau nửa đầu và phương cách chữa trị. Well, we're going to talk about headache. So, could you please let us know what is the difference between a headache and a migraine? Yeah, that's a great question. So for a headache, it's simply a description term that patients use to describe their symptom. It means the pain is localized to the head. There are some causes for headache that are more severe, some causes for headache that are less severe, and some causes for headache may be quite serious. Some causes for headache may affect one's quality of life, but may not necessarily be life-threatening. These are all some apt descriptions for what a headache is. Vâng, Hương Thơ có hỏi bác sĩ là sự khác biệt giữa đau đầu và đau nửa đầu là gì? Thì trước hết bác sĩ nói là nhức đầu, tiếng Mỹ gọi là headache, là một triệu chứng để mô tả chúng ta đang bị cảm thấy đau, và đơn giản là cơn đau nằm trong đầu. Và có nhiều nguyên nhân gây ra đau đầu, một số nguyên nhân nhẹ chỉ có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của chúng ta. Các nguyên nhân khác bác sĩ nói có thể nghiêm trọng hơn và có thể đe dọa tính mạng. Và chắc chắn là cái quan trọng là chúng ta phải xem xét, cho các bác sĩ xem xét cái nguyên nhân để lựa chọn điều trị kết quả. How about migraine? Yeah, so migraine is considered a disease. It's the second most common cause of disability worldwide. And inside of a migraine, it produces recurrent headaches. In patients who have suffered a migraine, patients may experience symptoms differently. But in general, they go through three different phases. The first phase is the prodromal phase. Patients may have some sensory symptoms. They may see things, hear things, feel things, taste things. We consider this altered sensation. Sometimes people may get food cravings or feel very irritable. This is considered the first phase that a migraine starts with. And as the migraine progresses, the next phase is the pain phase. They may get sharp stabbing pain either on one side of the head or the other side. And afterwards, there's the postdromal phase where patients feel tired, feel lethargic, may want to go to sleep. Not all patients necessarily experience all three phases, but that's a general sense for the symptoms that a migraine can cause. Vâng, câu hỏi tiếp theo của Hương Thơ là còn về chứng đau nửa đầu mà tiếng Mỹ gọi là migraine là như thế nào, là đau như thế nào, thì bác sĩ chỉ giải thích là một căn bệnh dẫn đến cơn đau tái phát. Chứng đau nửa đầu là nguyên nhân phổ biến, có thể là thứ hai. It's going to be a second cause create disability for the people, right? That's my second reason. It's the second most common cause of disability worldwide. It's very common. Vâng, như Hương Thơ được biết là như bà bác sĩ nói là chứng đau nửa đầu cũng có thể là nguyên nhân phổ biến thứ hai gây ra khuyết tật trên toàn thế giới.
Thì bác sĩ nói chứng đau nửa đầu có thể tiến triển qua 3 giai đoạn, và không phải tất cả những người bị chứng đau nửa đầu sẽ trải qua mọi giai đoạn giống nhau, thì mỗi người thì khác nhau. Thì giai đoạn đầu tiên là các hội chứng gọi là prodromal, bao gồm những thay đổi cảm giác như có thể bị mờ mắt, không thấy đường, nhìn thấy cái đường nó ngoằn ngoèo, hoặc có thể cảm thấy ngứa, hoặc ngửi thấy hay là nếm một cái điều gì đó và thèm ăn. Giai đoạn tiếp theo là cái giai đoạn bị đau đầu. Cơn đau thường mô tả là cái cảm giác đau nhói như mình bị dao đâm, rồi cường độ dữ dội và nằm ở một bên vùng đầu này hay đầu kia. Sau đó là giai đoạn sau cùng, bệnh nhân có thể cảm thấy mệt mỏi, muốn đi ngủ, chậm chạp, kiệt sức, hoặc bối rối, confused, và có thể kéo dài hàng giờ hoặc hàng ngày. So who suffer more from migraine than other? Yeah, migraines are more common in women than in men. It may start at a younger age, but patients at any age may develop migraine. How about the people that drink beer or smoke? Do they have more migraine? These are some things that may make the headache issues worse, may make migraine worse, the smoking and the drinking. These are some things that we counsel people on to stop smoking, to stop drinking if they were to experience these symptoms. For me, when I work so hard, so long, like long hours or stress, I got headache. Is that a cause too, right? Easy to get there can be different types of migraine headache. There can be different types of headache aside from migraine. When we get anxious, when we get stressed, this can produce what's called a tension headache. Patients with tension headaches, their headaches are more dull. It's often described as a band sensation, a squeezing sensation that's across the head. Other people may get some forms of headache that come from the neck. Pain that radiates up to the neck, or numbness sensations that go from the neck into the head. These are some other causes for headaches. Is it run in family? If you, like your parent got it and you will get it? A migraine may have a hereditary component to it. If your mom or your dad had headaches that are migraines, the migraine can get passed down inside of a family. Vâng, Hương Thơ có hỏi là ai có thể dễ bị đau nửa đầu là migraine đó thưa quý vị, gọi là thì bác sĩ nói là nó phổ biến, có thể xảy ra bất cứ ai. Tuy nhiên những mà người hay gặp nhất là phụ nữ thì nhiều hơn, và có thể xảy ra mọi lứa tuổi, trẻ hơn và như tuổi thanh thiếu niên, và những người, Hương Thơ có nói những người mà thường xuyên sử dụng rượu bia, cà phê, thuốc lá và các chất kích thích thì cũng thể, bác sĩ nói cũng có thể dễ bị đau đầu, migraine. Hay là những người như Hương Thơ lo căng thẳng, làm việc nhiều, thường xuyên làm việc không có nghỉ ngơi. Rồi những Thơ hỏi có gia đình mình có bố mẹ hay chị em bị mắc chứng đau đầu, mình có bị không, thì bác sĩ cũng có thể nguyên nhân làm cho chúng ta bị đau đầu luôn. Are there other headache types aside from migraine, doctor? There are several other headache types. The tension type of headache, the migraine, the cervicogenic headache, the ones that come from the neck. There are also more serious, more life-threatening causes for a headache. For example, if people were to have bleeding in the brain or a tumor, these things would be considered more serious causes. Vâng, Hương Thơ có hỏi câu là còn ngoài cái vấn đề đau nửa đầu á, còn có những loại đau đầu khác nữa không? Thì bác sĩ trả lời là có một loại đau đầu phổ biến khác, còn là đau đầu do căng thẳng hoặc lo lắng, như là nãy trên lúc đầu chúng tôi nói. Nhưng mà cái tình trạng nghiêm trọng đe dọa tính mạng khác có thể gây đau đầu. Đôi khi đau cổ có thể gây ra đau đầu. Nãy bác sĩ nói là tiếng Anh gọi là cervicogenic headache, là đau từ đau cổ có thể gây ra đau đầu. Và có thể trường hợp này, well, if we have that, we have to treat the neck first, right? Yeah, so before we treat the headache, that's the root cause of headache. Some people think if the headache is, if you're experiencing pain in the head and you look inside the brain, you look above the neck regions, you may not necessarily find anything. Treating neck pain can help with headache symptoms. This is another important place to look. Vâng, thì bác sĩ nói là nếu mà đau đầu vì lo đau cổ thì mình phải lo chữa cái cổ trước, thì có thể hết đau đầu. Rồi bác sĩ có nói những người mà
high blood pressure, cao huyết áp mà không kiểm soát đó, có thể dẫn đến đột quỵ hoặc chảy máu não, hay là có khối u ở não hoặc nhiễm trùng não. Bác sĩ, so what symptom that you can find for that serious headache problem? So they have fever or something like that? Have some symptom to show that? Fever may be something to look out for. The other one, we call it a thunderclap headache, or a headache that starts all of a sudden. So if you have a new headache that starts and it goes from 0 intensity to 10 out of 10 intensity very quickly, that's more of a life-threatening type of headache. Vâng, có loại đau đầu như là đau bị sốt, hoặc là đau một cách từ số 1 đến số 10, từ bờ số 1 nhảy đến số 10 liền, đau thật là đau đó, thì đó là rất là nguy hiểm, thì quý vị nên để ý. Có thể gọi là cơn đau đầu tồi tệ nhất trong đời, mà quý vị có thể diễn tả cho bác sĩ như vậy. Anyway, we're going to take a short break and we're going to come back to the second segment and continue to see what the treatment going to be like for headache, from the mild headache to the severe headache. Alright. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây chúng tôi xin được tạm ngưng một vài phút để gửi đến quý vị thông tin thương mại, và sẽ trở lại với bác sĩ Xing, bác sĩ chuyên về khoa thần kinh, làm chung với bác sĩ Daniel Trương. Nhóm của bác sĩ Daniel Trương có văn phòng nằm ngay trên khuôn viên của bệnh viện Orange Coast. Và một lần nữa, số điện thoại xin quý vị ghi lại là 714 378 5062, 714 378 5062 nếu mà quý vị muốn làm hẹn. Xin quý vị giữ máy và chúng tôi sẽ trở lại ngay sau phần quảng cáo.